Bi kịch đáng buồn của cậu bé có chỉ số IQ cao nhất thế giới, người trẻ tuổi nhất từng đỗ vào Harvard. Đó là câu chuyện về William James Sidis, sinh năm 1898 tại New York, trong một gia đình gốc Do Thái trí thức. Cha cậu là tiến sĩ Boris Sidis, một nhà tâm lý học nổi tiếng. Còn mẹ là bác sĩ Sarah Sidis, một trong những phụ nữ hiếm hoi thời bấy giờ có bằng y khoa. Ngay từ khi mới 4 tháng tuổi, William đã bắt đầu học đánh vần dưới sự hướng dẫn của cha. Đến khi 18 tháng tuổi, cậu đã đọc trôi chảy. Năm lên 6 tuổi, cậu đã đọc hiểu toàn bộ sách trong thư viện gia đình. Và chỉ vài năm sau, William thành thạo 8 ngôn ngữ, thậm chí còn tự sáng tạo một ngôn ngữ mới mà cậu gọi là Vandergut. Truyền thông khi ấy gọi cậu là một kỳ quan trí tuệ, một đứa trẻ không thuộc về thế giới bình thường. Năm 9 tuổi, William thi đỗ vào Đại học Harvard, nhưng nhà trường từ chối nhận vì lý do cậu quá nhỏ. Phải đến năm 11 tuổi, các giáo sư Harvard mới chính thức tiếp nhận William, đánh dấu một kỷ lục chưa ai phá vỡ, trở thành sinh viên trẻ tuổi nhất trong lịch sử ngôi trường danh giá bậc nhất thế giới. Chỉ một năm sau đó, cậu bé 12 tuổi đã đứng trên bục giảng thuyết trình trước hàng trăm giáo sư và học giả về khái niệm không gian 4 chiều. Bài giảng khiến nước Mỹ chấn động. Nhà toán học Norbert Wiener, người sau này sáng lập ngành điều khiển học, đã phải thốt lên trong kinh ngạc. Cũng năm đó, William thực hiện bài kiểm tra chỉ số IQ. Kết quả, 250 đến 300, một con số chưa từng có trong lịch sử nhân loại. Giới khoa học tin rằng cậu có thể trở thành một Einstein thứ hai, hoặc thậm chí hơn thế. Sau khi tốt nghiệp Harvard năm 16 tuổi và theo học tiếp tại Đại học Luật Harvard, khi đang ở đỉnh cao, William đột ngột rút lui khỏi giới học thuật. Cuộc sống của một thần đồng chưa bao giờ là dễ dàng, áp lực từ cha mẹ, kỳ vọng từ xã hội, sự soi mói của truyền thông, tất cả tạo nên một gánh nặng mà không đứa trẻ nào có thể mang nổi. William từng nói, tôi chỉ muốn sống một cuộc đời yên bình, không ai biết đến tôi. Và đúng như thế, sau vài năm chạm tới vinh quang, cậu quyết định rời bỏ ánh hào quang. William sống ẩn dật, làm kế toán, sửa máy móc, tránh xa mọi danh tiếng. Ông từ chối mọi lời mời, mọi danh hiệu, nhưng đổi lại là sự cô lập, nghèo khó và cảm giác bị thế giới bỏ rơi. Sau khi rút khỏi trường luật, William bị bắt vì tham gia một cuộc biểu tình. Truyền thông lập tức nhảy vào xé nát thần đồng năm nào, biến ông thành tâm điểm chỉ trích. Cha mẹ ông can thiệp để con không phải ngồi tù, nhưng lại chọn cách cực đoan, giam lỏng, cấm tiếp xúc xã hội, thậm chí đe dọa sẽ đưa vào viện tâm thần nếu không nghe lời. William bỏ trốn. Ông sống lang bạc ở nhiều thành phố, nhận những công việc tay chân để tránh bị nhận ra. Không ai nhận ra thiên tài Harvard năm nào giờ đây là một người đàn ông sống âm thầm lầm lũi như một chiếc bóng. Năm 1944, William Sidis qua đời trong một căn phòng trọ nhỏ ở tuổi 46, nguyên nhân là xuất huyết não. Không có gia đình bên cạnh, không có ai thân thích, từ một đứa trẻ khiến cả thế giới choáng ngợp, William ra đi trong sự nuối tiếc và lặng lẽ. Cái chết của ông gây chấn động dư luận một lần nữa, nhưng lần này không phải vì trí tuệ mà là vì sự phẫn nộ, tiếc nuối và ám ảnh. Có người trách cha mẹ đã đặt tham vọng lên con trai quá sớm, có người đổ lỗi cho xã hội và truyền thông đã lấy đi tuổi thơ của một đứa trẻ chỉ mong được làm người bình thường. Một thiên tài bị giam cầm trong chiếc lồng kỳ vọng, khao khát tự do nhưng lại chẳng bao giờ được là chính mình. Cảm ơn đã theo dõi đến cuối video. Đừng quên like, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo.